Bào thai của quỷ. Tác giả Hoàng Nam. Giọng kể Huy An. Trợ diện Kim Linh. Chào mừng quý khán giả đến với Huy An kể truyện ma trên kênh Truyện Ma Lê Huy An. Và cũng cảm ơn tác giả đã gửi đến chúng ta truyện của ngày hôm nay. Quý vị tưởng tượng thử coi. Bào thai của quỷ thì tất nhiên là phải có bầu, đúng không? Và tưởng tượng nha, cái cảnh mà tôi đang ngồi kể vậy nè, cái tự nhiên không, mà lúc đó nha, tôi quá trang cái bụng thành có bầu thiệt luôn. Đang kể cái lúc mà ở trong cái chuyện mà những cái cảnh mà rùng rợn, mà cái bà đó bà la, bà hét lên, bà dạng như là bị cái bào thai trong bụng nó hành hạ này cái nọ, quá lên một cái, tự nhiên cái bụng tôi có con quỷ lồi lên bay chụp màn hình. Wow, ghê không? Tôi nói thiệt á, tôi mà có khả năng nha, tôi làm phim cho quý vị coi. Nó không phải như phim nhựa, nó giả nhựa thôi, nhưng mà nó sẽ hay đây. Thôi, nói cho vui vậy thôi. Chúng ta vô phần chi tiết của truyện ngày hôm nay nha quý vị. Và bây giờ, chúng ta bắt đầu. Truyện ma Lê Huy An. Trăng 16 tròn vành vạnh, treo lơ lửng trên ngọn tre già trước sân, rót thứ ánh sáng bạc ma mị lạnh lẽo xuống căn nhà cũ kỹ ở cuối xóm này. Cái không khí oi bức ngột ngạt của ban ngày dường như đã được thay thế bằng một sự ẩm ướt âm u đến gai người. Trong căn buồng giữa, nơi bóng tối đặc quánh hơn cả, Phượng bật ngồi dậy, trán cô đẫm mồ hôi lạnh, từng giọt lăn dài xuống thái dương rồi thấm ướt cả gối. Hơi thở cô dồn dập đứt quãng, lòng ngực phập phồng như vừa bị ai đó bóp nghẹt. Phượng vô thức đưa tay ôm lấy bụng, nơi một sinh linh bé bỏng đang dần lớn lên được hơn 6 tháng. Cô vừa thoát ra khỏi một cơn ác mộng dai dẳng như địa đói, đêm nào cũng tìm đến cô giày dò. Mỗi một đêm nó lại rõ ràng hơn, đáng sợ hơn. Giấc mơ lần nào cũng giống hệt nhau. Cô thấy mình trần truồng, thân thể nặng trịch như bị bóng đè, nằm bất động trên một tấm phản gỗ lạnh ngắt như băng. Xung quanh là bóng tối dày đặc, một màu đen kịt đến nỗi cô có cảm giác như mình đang bị chôn sống dưới 10 thước đất. Cô muốn cử động, muốn gào thét, nhưng cơ thể không nghe theo sự sai khiến. Cổ họng cô như bị khóa lại, chỉ có thể mở trừng mắt nhìn vào hư không trong nỗi kinh hoàng tột độ. Một bóng đen cao lớn lừng lững từ từ tách mình ra khỏi bóng tối, tiến lại gần cô. Cô không thấy mặt nó, không thấy hình hài của nó, chỉ cảm nhận được sự hiện diện của nó qua cái lạnh buốt xương và một cái mùi hôi hám, tự như mùi xác chết lâu ngày đang phân hủy. Hơi thở của nó phả vào mặt cô, lạnh lẽo và tanh tưởi. Đôi bàn tay thô ráp, to lớn và lạnh như đá của nó bắt đầu lần mò khắp cơ thể cô. Nó làm nhục cô một cách thô bạo, dã man và ghê tởm. Cô cảm nhận được từng cơn đau xé da xé thịt, cảm nhận được sự tủi nhục đang gặm nhấm tâm hồn của cô. Nước mắt cô tuôn ra nóng hổi, nhưng cô vẫn không thể làm gì khác ngoài việc nằm chịu trận. Phúc nằm bên cạnh khẽ cười bình, cảm nhận được vợ đang run rẩy. Anh theo thói quen vòng tay ôm lấy cô, kéo sát vào lòng. Hơi ấm quen thuộc từ người chồng khiến Phượng dần bình tĩnh lại. Mạch đập điên cuồng trong lồng ngực cũng từ từ dịu xuống. Cô khẽ nép vào người anh, tìm kiếm sự an toàn, nhưng sâu trong đôi mắt vẫn là nỗi kinh hoàng chưa tan biến. Em lại gặp ác mộng nữa hả? Giọng Phúc ngái ngủ càng đi trong đêm. Thấy vợ không trả lời, chỉ khẽ gật đầu, anh thở dài, siết chặt vòng tay hơn một chút. Chắc là tại em lo nghĩ nhiều quá thôi. Thầy thuốc nói có thai lần đầu hay như vậy lắm. Có con là chuyện vui rồi. Em ráng giữ gìn sức khỏe nghe. Em ngủ đi, có anh ở đây rồi.
Dạ. Phượng và một tiếng lý nhí yếu ớt. Cô nhắm mắt lại, nhưng giấc ngủ không đến. Cô biết đây không phải là do cô lo nghĩ nhiều. Cảm giác bị làm nhục trong giấc mơ thật, nó đến từng chi tiết. Mỗi buổi sáng thức dậy, cô đều cảm thấy phần thân dưới đau nhức ê ẩm, xương cốt rã rời, như thể đêm qua cô đã bị dày vò thật sự. Cô không dám nói với Phúc. Cô sợ anh lo lắng, sợ anh không tin, lại nói cô suy nghĩ dẫn dơ. Đang miên man trong dòng suy nghĩ hỗn độn, bụng cô bỗng tréo lên một tiếng ùng ục. Một cơn đói cồn cào mãnh liệt ập đến. Nhưng đã thấy, cô không thèm cơm, không thèm cháo, cũng chẳng thèm những món ăn mà Phúc vẫn hay nấu cho mình. Trong đầu cô, một hình ảnh đột ngột hiện ra, rõ nét đến ám ảnh. Một miếng thịt bò sống, đỏ hỏn, còn rịn ra những giọt máu tươi. Chỉ nghĩ đến đó thôi, nước miếng trong miệng của Phượng đã ứa ra. Một cơn thèm khát nguyên thủy mang dại trỗi dậy, thôi thúc cô, điều khiển cô. Cô không thể kiềm chế được nữa. Lặng lẽ gỡ tay chồng ra, Phượng đón trén đi xuống dưới giường. Từng bước chân của cô nhẹ như mèo, không gây ra một tiếng động. Cô lần mò trong bóng tối, đi ra chân bếp phía sau. Đêm qua, Phúc có mua một miếng thịt bò thăn, định bụng sáng nay dậy sớm xào với giá cho cô tẩm bổ. Anh đã cẩn thận treo nó lên cây đòn gánh để tránh chuột. Dưới ánh trăng lờ mờ xuyên qua những khe hở trên vách liếp, miếng thịt hiện ra với một màu đỏ sẫm đầy mời gọi. Nó như có một ma lực hút chặt lấy ánh mắt của Phượng. Cô nuốt nước bọt một cách khó khăn. Tay cô run run giở lấy con dao phai để trên thớt. Nhưng rồi cô khựng lại. Cô không dùng dao, cô dùng chính móng tay của mình bấm sâu vào thớ thịt, rồi xé ra một miếng. Mùi máu tanh nồng xộc thẳng vào mũi. Với bất kỳ người bình thường nào cũng sẽ cảm thấy buồn nôn, nhưng với Phượng lúc này, nó là một mùi hương quyến rũ đến chết người. Cô đưa miếng thịt lên miệng, đôi môi khẽ rung, rồi cô nhai một cách ngấu nghiến ngon lành. Vị ngọt tanh của máu tươi, cái dai dai của thớ thịt sống lan tỏa trong khoang miệng, mang lại cho cô một sự thỏa mãn đến trùng mình. Ăn xong, cô liếm sạch vết máu còn vương trên mép, rồi quay về giường nằm xuống bên cạnh chồng, như chưa hề có chuyện gì xảy ra. Chỉ có đôi môi cô, dưới ánh trăng, vẫn còn chương lại một vệt máu mờ, và trong không khí phảng phất một mùi tanh nồng đến lợm giọng. Nhớ lại khoảng 1 năm trước, chuyện vợ chồng Phượng và Phúc hiếm muộn, cả xóm này ai cũng biết. Họ cưới nhau đã hơn 6 năm. Một khoảng thời gian không dài, nhưng cũng đủ để những lời ra tiếng vào như những mũi kim châm chọc vào nỗi đau của hai con người khao khát tiếng trẻ thơ. Phúc là con một, cha mẹ anh mất sớm, để lại cho anh căn nhà này và mấy công ruộng đất. Anh thương Phượng lắm, thương cái tính hiền lành cam chịu của cô. Phượng cũng vậy. Cô thương anh vì cái tính chất phác, hết lòng vì vợ. Tình cảm của họ sâu đậm, nhưng cái khuyết thiếu về đường con cái cứ như một bóng ma ám ảnh, làm cho mái ấm của họ dù ấm tới đâu cũng không thể trọn vẹn. Phúc đi làm đồng về, nhiều lúc nghe mấy bà hàng xóm ngồi lên đôi mắt bóng gió. Tội nghiệp Phúc ghê bay hen. Trai tráng khỏe mạnh mà lấy phải con vịt trời. Nuôi mấy năm rồi mà không thấy nó đẻ được cho cái trứng nào hết trơn hết trọi. Những lời nói đó, dù không nói thẳng mặt, cũng đủ làm anh tím gan tím ruột. Anh thương vợ, không muốn cô phải buồn lòng, nhưng chính anh cũng đau. Cái nỗi đau của người đàn ông không thể hoàn thành trách nhiệm nối dõi tông đường. Sự mặc cảm, buồn rầu lâu ngày tích tụ lại thành những trận cãi vã. Hay là mình thôi nhau đi anh. Có lần Phương nức nở nói trong nước mắt. Em không muốn làm gánh nặng cho anh, không muốn anh phải chịu mang tiếng. Phúc nghe vậy thì điếng người. Anh ôm chầm lấy vợ, giọng khản đi. Em nói bậy bạ cái gì vậy? Anh thương em, anh chỉ cần em thôi. Con cái là duyên trời cho, mình không có thì thôi. Vợ chồng mình nương tựa nhau mà sống tới già.
nói là như vậy, nhưng trong thâm tâm cả hai đều biết họ đang lừa dối chính mình. Niềm khao khát có một đứa con vẫn cháy bỏng trong họ. Rồi trong cơn tuyệt vọng cùng cực, họ nghe người ta mách nước về ông thầy Mười. Người ta đồn gã thầy này cao tay lắm, sống ẩn dật ở bìa rừng. Nghe có vẻ quan đường, nhưng với những kẻ sắp chết đuối như vợ chồng Phúc, một cọng rơm thôi cũng là hy vọng. Một buổi chiều giá nhem, họ dắt với nhau tìm đến căn chòi của gã thầy. Con đường mòn dẫn vào rừng càng lúc càng nhỏ hẹp, âm u, cây cối hai bên rậm rạp che khuất cả ánh mặt trời. Không khí ẩm thấp và lạnh lẽo. Căn chòi của thầy Mười hiện ra sau một lùm cây dài, trông nó siêu dẹo, ọp ẹp như sắp sập vậy. Thầy Mười trạc ngoài 50, gương mặt góc cạnh với đôi mắt trũng sâu. Nhưng khi gạt ngước lên nhìn họ, Phúc và Phượng đều bất giác rùng mình. Ánh mắt gã sắc lẹm, nó không giống mắt của một ông thầy tu hành, mà giống ánh mắt của một con diều hâu đang nhìn con mồi. Một cái nhìn gian xảo, tham lam và đầy toan tính. Gã không cúng kiến, không lên đồng. Gã chỉ lẳng lặng lấy ngày tháng năm sinh của hai vợ chồng, ngồi nhẩm tính một hồi trên mấy đầu ngón tay khẳng khiu, rồi đưa cho Phượng một lá bùa bằng giấy vàng, được cấp lại thành hình tam giác nhỏ, dặn dò bằng một giọng đều đều, không cảm xúc. Duyên con cái của hai người mỏng như sợi chỉ, bị âm binh quấy phá nên khó đậu. Lá bùa này dùng để nối lại cái duyên đó. Vợ anh phải luôn mang nó bên người, không được để nó rời xa nửa bước. Nhất là lúc ngủ thì phải đặt dưới gối. Nhớ kỹ, tuyệt đối không được mở ra xem. Nếu không, mọi chuyện sẽ đổ sông đổ bể. Lúc Phượng Trung Trung đưa tay nhận lấy lá bùa, ngón tay gã thầy bùa đã cố tình chạm vào tay cô. Một luồng khí lạnh buốt như điện giật chạy dọc sống lưng của Phượng, khiến cô giật nảy mình. Nhưng Phúc, trong cơn hy vọng, đã không để ý đến chi tiết đó. Anh rối rít cảm ơn, rồi dúi vào tay gã thầy một số tiền mà anh đã dành dụm bấy lâu nay. Thầy Mười không từ chối. Gã nhận tiền, ánh mắt nhìn Phượng một lần nữa, một cái nhìn đầy ẩn ý trước khi quay lưng đi vào trong chòi. Quả nhiên, lá bùa linh nghiệm. Chỉ sau 1 tháng, Phượng có thai. Phúc sung sướng đến phát điên. Anh làm một mâm cỗ thịnh soạn, mang cả gà sống, rượu nếp đến tạ lễ thầy Mười. Lần này gã chỉ nhận con gà, rồi nhìn thẳng vào Phúc, nói một câu lạnh lùng. Phận của vợ chồng anh đã đổi. Từ nay phúc hay quả là do mình tự gánh. Nhớ giữ cho kỹ cái thai, đừng để mất. Phúc lúc đó tâm trí chỉ ngập tràn trong niềm vui hạnh phúc vô biên, mà không hề nhận ra sự bất thường trong lời nói và ánh mắt của thầy Mười. Một ánh mắt vừa như thương hại, vừa lại có chút gì đó đắc thắng, nham hiểm của một kẻ săn mồi đã giăng xong bẫy. Quay trở lại thực tại, cơn thèm thịt sống của Phượng ngày một ghê rợn. Không chỉ thịt bò, mà bất cứ thứ gì còn cử động, còn máu tươi, cô đều thèm khát. Một đêm mưa rả rích, Phúc đang ngủ say thì bị tiếng động lạ dưới bếp làm cho tỉnh giấc. Anh lắng tai nghe, có tiếng quẩy đạch đạch và tiếng nhai rôm rớp. Tưởng có trộm, Phúc nhẹ nhàng cầm cây gậy tre trón trén đi xuống. Qua ánh đèn dầu leo lét, anh để ở gian ngoài. Phúc chết điếng khi thấy vợ của mình đang ngồi xổm giữa sàn bếp. Tay cô đang giữ chặt con cá lóc to bằng bắp tay. Con cá vẫn còn sống, đang giãy giụa một cách tuyệt vọng. Phượng không làm gì cả, cô cứ như vậy mà đưa con cá lên miệng, cắn một miếng lớn vào bịch của nó. Máu cá và chạy cá văng tung tóe, dính đầy trên mặt và quần áo của cô. Cô nhảy cẩu kiến, đôi mắt sáng rực lên trong bóng tối, trông không khác gì một con thú quang. Phúc kinh hoàng đến nỗi đánh rơi cả cây gậy. Nghe tiếng động, Phượng giật mình quay lại, máu vẫn còn rỉ ra từ khóe miệng cô. Thấy chồng, đôi mắt cô ánh lên một tia hoảng loạn, rồi ngay lập tức trở lại vẻ ngây thơ thường ngày. Anh dậy rồi hả? Phúc không nói nên lời. Anh chỉ có thể đứng đó run rẩy chỉ tay vào con cá trên tay của vợ.
Phượng nhìn xuống, rồi như một đứa trẻ bị bắt quả tang làm chuyện xấu, cô vội vàng quăng cô cá đi, lắp bắp: Em đói quá. Em... Phúc không thể chịu đựng được nữa. Anh chạy lại ôm lấy vợ, nhưng không phải bằng tình yêu thương, mà bằng sự sợ hãi. Người vợ hiền diệu của anh đâu rồi? Kẻ đang đứng trước mặt anh là ai đây? Anh nhìn sâu vào mắt cô, cố tìm hình ảnh quen thuộc của ngày xưa. Nhưng tất cả những gì anh thấy chỉ là một sự trống rỗng, lạnh lẽo. Anh biết anh đã mất vợ mình rồi. Có lẽ là từ cái ngày họ đặt chân đến căn chòi của gã thầy bùa quỷ quyệt kia. Từ sau cái đêm định mệnh đó, Phúc sống trong nỗi sợ hãi và dằn vặt. Ban ngày, Phượng vẫn là vợ anh, dù lầm lì ít nói, nhưng vẫn là hình hài đó. Nhưng mỗi khi mặt đêm buông xuống, anh lại nơm nớp lo sợ, không biết con quỷ bên trong cô sẽ trỗi dậy và làm những chuyện ghê rợn gì nữa. Anh không dám ngủ, lúc nào cũng canh chừng vợ mình. Sự thay đổi của Phượng không chỉ dừng lại ở những cơn thèm ăn quái dị, mà tính cách của cô cũng trở nên khó lường. Có hôm, Phúc đi làm đồng về mệt, chỉ ngồi nghỉ một chút chưa kịp tắm, Phượng đã lớn tiếng chì chiết: Anh nhìn lại mình coi, người toàn mùi sình đất, dơ dáy. Anh không thấy tôi đang mang thai, cần không khí trong lành hả? Đi tắm liền cho tôi đi. Phúc sững sờ, vì Phượng chưa bao giờ nói với anh những lời như vậy. Trước đây, mỗi lần anh đi làm về, cô đều vội vàng lấy khăn, lấy nước cho anh, ân cần hỏi han. Giờ đây, trong mắt của cô chỉ có sự ghê tởm, kinh dị. Rồi có những lúc cô lại quên. Cô nấu cơm xong lại hỏi anh sao chưa nấu cơm. Cô cất đồ ở đâu rồi lại đi tìm khắp nhà, miệng lẩm bẩm chửi đổng. Phúc cố gắng kiên nhẫn, nhưng sự kiên nhẫn của anh cũng có giới hạn. Ngôi nhà của họ không còn là một mái ấm, mà đã biến thành một địa ngục trần gian, nơi anh phải sống chung với một người xa lạ mang hình hài của vợ mình. Những chuyện bất thường đó không có được ánh mắt của bà Tư. Bà già giá chồng sống một mình ở ngôi nhà đối diện, cả ngày không có việc gì làm ngoài việc ngồi trước hiên nhà nhai trầu và quan sát. Nhà bà trồng một giàn trầu xanh mướt, lá to bằng bàn tay. Bà có hàm răng đen nhánh vì ăn trầu mấy chục năm nay, nhưng đôi mắt thì vẫn tinh anh đến lạ thường. Bà thấy hết, thấy Phượng ngày một xanh xao, bụng ngày một lớn, nhưng người thì cứ teo tóp lại. Thấy Phượng nhiều lúc đứng ở ngoài bờ ao lẩm bẩm nói chuyện một mình. Hay có những trưa nắng gắt, cô lại ngồi bất động dưới gốc cây trứng cá, nhìn chằm chằm lên trời hàng giờ liền. Ánh mắt cô vô hồn như người mất trí. Một buổi chiều, bà Tư đang ngồi têm trầu thì thấy Phượng xách một cái xô đi ra phía sau giường. Tò mò, bà cũng lén đi theo, nấp sau bụi chuối. Bà thấy Phượng đổ nước trong xô ra. Trong đó có một con gà con đã chết, người nó tím tái. Nhưng Phượng không chôn nó. Cô ngồi xuống dùng tay không bới đất thành một cái lỗ nhỏ. Nhưng cô không bỏ con gà vào, mà lại đưa nó lên áp vào bụng của mình, miệng thì thầm những câu gì đó không rõ. Rồi cô cười, một nụ cười mãn nguyện nhưng lại khiến người ta lạnh sống lưng. Bà Tư trùng mình vội vàng quay về. Bà biết chuyện này không thể để yên được nữa. Tối hôm đó, bà canh lúc Phúc đang ngồi một mình ngoài sân chẻ củi. Bà liền mang một dĩa bánh ít nhân đậu sang cho anh. Phúc ơi, thím mới làm ít bánh nè, đem qua cho vợ chồng con ăn lấy thảo. Dạ, con cảm ơn thím Tư. Thím vô nhà chơi. Phúc mời nhưng giọng nói đầy mệt mỏi. Bà Tư ngồi xuống chiếc ghế đẩu, nhìn Phúc thở dài. Nhìn bay dạo này tiều tụy quá, vừa lo công việc đồng áng, vừa chăm sóc vợ bầu nữa, chắc cực lắm ha. Phúc chỉ cười buồn, không nói gì. Bà Tư nhìn trước ngó sau, thấy cửa nhà đã đóng. Bà mới hạ giọng vào thẳng vấn đề. Nè, thím hỏi thiệt bay nghe, bay đừng giận ha. Có phải dạo này con Phượng nó không được bình thường đúng không? Phúc giật mình, ngẩng lên nhìn bà Tư, đôi mắt đầy vẻ ngạc nhiên và hoảng hốt. Sao thím lại hỏi như vậy? Thím ở ngay đây mà, có chuyện gì qua mắt thím được đâu. Với lại
Thím cũng biết chút ít nghề pháp. Bây đừng giấu thím nữa. Thím thấy hết rồi. Thím thấy nó nói chuyện mình, thấy nó ngồi nhìn trời cả buổi, rồi thấy nó làm mấy cái chuyện kỳ quái nữa. Nói thiệt đi, có phải là nó bị cái gì ám hồn? Sự phòng bị của Phúc sụp đổ. Anh không thể gồng mình lên được nữa. Nỗi sợ hãi, cô đơn và bất lực dồn nén bấy lâu nay vỡ òa. Anh gục mặt xuống hai bàn tay. Bờ vai rộng lớn của người đàn ông trụ cột trong gia đình giờ đây rung lên bật bật. Thím Tư ơi, con không biết phải làm sao nữa. Cô không còn là vợ của con nữa rồi. Anh nức nở kể lại hết mọi chuyện cho bà Tư nghe, từ những cảm giác ghê sợ cho tới những lần tận mắt nhìn thấy Phượng làm những chuyện kinh dị. Bà Tư nghe xong mặt mày trắng bệch. Bà im lặng một hồi lâu rồi mới nắm lấy tay Phúc, giọng run run. Trời đất ơi, sao bay không nói với thím sớm hơn? Cái thằng thầy Mười đó nó không phải thầy bùa bình thường đâu. Người ta đồn là nó luyện thiên linh cái, nuôi âm binh, toàn làm mấy chuyện thất đức không à. Chắc là con Phượng bị nó yểm bùa nặng lắm rồi á. Vậy bây giờ con phải làm sao hả thím Tư? Con phải làm sao để cứu vợ con đây? Phúc ngẩng lên, đôi mắt đỏ que đầy vẻ gian lận. Bà Tư im lặng một lúc lâu, khuôn mặt thoáng đăm chiêu nhìn vào trong nhà. Rồi bà nói khẽ. Giờ chỉ còn một cách thôi, đó là bay phải tìm được vật dẫn. Thím nghĩ chính là cái lá bùa mà con Phượng nó đang đeo trên người á. Bay phải tìm cách lấy cho được cái lá bùa đó, rồi đem qua nhà cho thím. Lúc đó tao sẽ tự có cách cứu con Phượng nha. Tranh thủ càng nhanh càng tốt. Lời bà Tư như ngọn đuốc soi sáng con đường cho Phúc. Anh gật đầu rối rít cảm ơn. Rồi Phúc quay trở vô nhà. Nhưng bỗng dưng lòng dạ anh lúc này lại nặng trĩu như đèo đá. Bởi Phúc vẫn hoàn toàn chưa thể tin được là vợ anh lại gặp phải một thứ đáng sợ tới như vậy. Từng lời của bà Tư như những nhát búa giáng mạnh vào tâm trí anh, phá tan đi những hy vọng mong manh, những lời tự trấn an yếu ớt mà anh đã cố gắng bám víu bấy lâu nay. Ma quỷ, bùa yểm, những từ ngữ quan đường đó giờ đây lại trở nên thật đến đáng sợ. Nó giải thích cho tất cả, cho sự thay đổi của Phượng, cho những cơn thèm ăn mang dại, cho cả cái lạnh lẽo trong ánh mắt của người vợ mà anh từng yêu thương. Căn nhà giờ đây không còn là tổ ấm. Nó trở nên ngột ngạt, tù túng. Mỗi một góc tối dường như đều ẩn chứa một điều gì đó ghê rợn đang giận dữ. Không khí đã quánh lại. Nó căng thẳng đến mức Phúc có cảm giác mình có thể dùng dao cắt ra được. Một buổi chiều, anh nhìn Phượng đang ngồi trước hiên, đôi mắt vẫn vô hồn nhìn về một nơi xa xăm. Cô không còn là Phượng của anh nữa. Có một thứ gì đó đã chiếm lấy cô, và thứ đó đang nuôi dưỡng một mầm mống quỷ dữ ngay trong bụng người vợ mà anh hết mực yêu thương. Anh không thể chờ đợi được nữa. Anh phải hành động ngay bây giờ. Anh phải lấy bằng được lá bùa đó, cái vật yểm quái ác đang treo trên cổ vợ mình. Phúc biết đây là một canh bạc sinh tử. Anh không biết thứ đang chiếm giữ Phượng có sức mạnh đến đâu, cũng không biết khi anh giật lấy lá bùa thì chuyện gì sẽ xảy ra. Nhưng anh không còn lựa chọn nào khác. Anh thà chết, chứ không thể đứng nhìn vợ mình bị biến thành một cái giỏ không hồn cho quỷ dữ. Anh bắt đầu lên kế hoạch. Anh phải làm cho Phượng ngủ thật say, một giấc ngủ mà không gì có thể đánh thức được. Anh chợt nhớ ra, trong cái tráp gỗ cũ của cha anh để lại vẫn còn một ít hạt của cây cà độc dược. Ngày xưa, người ta dùng nó để gây mê cá ở dưới sông. Chỉ cần một lượng nhỏ cũng đủ khiến một người trưởng thành ngủ đi bị không biết trời đất. Anh biết làm như vậy là thất đức, là nguy hiểm cho cả Phượng và cái thai. Nhưng lý trí anh mách bảo, cái thai đó có lẽ không nên được giữ lại. Tối hôm đó, Phúc cố tỏ ra bình thường. Anh xuống bếp nấu một nồi chè hạt sen đường phèn, món mà Phượng trước đây rất thích. Anh lén lút lấy vài hạt cà độc dược,
Dùng chay giã nát thành bột, rồi cẩn thận trộn vào một chén riêng. Trái tim anh đập như trống trận, tay chân run lẩy bẩy. Anh bưng chén chè vào buồng, giọng cố giữ vẻ tự nhiên. Phượng ơi, ăn chén chè cho lại sức nè em. Anh thấy em dạo này ngủ không ngon giấc. Ăn cái này cho nó dễ ngủ nghe. Phượng đang ngồi trên giường, nghe tiếng anh thì từ từ quay lại. Đôi mắt cô nhìn anh, không một chút cảm xúc. Cô không nói gì, chỉ nhìn chằm chằm vào chén chè trên tay của anh. Phúc cảm thấy sống lưng lạnh toát. Có lẽ cô biết được ý định của anh sao? Em không ăn hả? Anh nấu cho em mà. Phúc cố gượng cười, nhưng nụ cười của anh méo mó gượng gạo. Phượng vẫn im lặng. Cô nhìn anh một hồi lâu, rồi đột nhiên cô nở một nụ cười. Một nụ cười kỳ dị, không hề có sự ấm áp. Cô đưa tay nhận lấy chén chè từ tay của anh. Cảm ơn anh. Giọng cô đều đều, lạnh lẽo. Rồi cô đưa chén chè lên miệng, từ từ húp từng muỗng. Phúc đứng đó nín thở quan sát. Anh thấy cô ăn hết chén chè, rồi đặt cái chén không xuống bàn. Xong cô lại nằm xuống giường, quay mặt vào vách, không nói thêm một lời nào. Phúc đứng chờ 5 phút, 10 phút, nửa tiếng. Anh nghe thấy hơi thở của Phượng trở nên đều đều và sâu hơn. Thuốc đã có tác dụng. Anh thổi tắt ngọn đèn dầu, chỉ để lại một chút ánh sáng lờ mờ từ ngọn đèn ngủ nhỏ xíu. Căn phòng chìm vào im lặng. Một sự im lặng nặng nề báo hiệu một cơn bão sắp ập đến. Phúc nghe rõ cả tiếng con tắc kè đang tặc lưỡi trên vách, tiếng mũi cho che bên tai, và cả tiếng tim đập điên cuồng của chính mình. Anh rón rén bước lại gần giường, từng bước một. Sàn tre cũ kỹ cất lên những tiếng cọt kẹt ghê rợn. Mỗi tiếng kêu như một nhát búa nện vào lồng ngực anh. Anh đến bên giường, cúi người xuống. Dưới ánh sáng yếu ớt, khuôn mặt của Phượng trông thanh thản đến lạ. Làn da xanh xao, đôi mắt nhợt nhạt, nhưng không có vẻ cau có xa cách thường ngày. Trong một thoáng, gần như đã từ bỏ ý định, anh chỉ muốn ôm lấy cô, bảo vệ cô. Nhưng rồi anh nhìn thấy nó. Sợi chỉ đỏ và lá bùa hình tam giác đang nằm im lìm trên lồng ngực phập phồng của cô. Nó như một con đĩa hút máu, một con vật ký sinh ghê tởm đang bám lấy vợ anh. Cơn căm hận đang bùng lên, xua tan đi mọi do dự. Phúc nín thở, đưa bàn tay run rẩy về phía cổ của Phượng. Mồ hôi anh túa ra, ướt đẫm cả lưng áo. Ngón tay anh chỉ còn cách sợi chỉ vài phân. Gần hơn nữa. Ngón tay anh vừa chạm vào sợi chỉ thì bất thình lình Phượng đang ngủ say bỗng mở choạc mắt. Nhưng đó không phải là đôi mắt của cô. Nó đen kịt, không có lông trắng, như hai cái hố sâu hun hút của địa ngục, nhìn anh chằm chằm đầy quán độc. Rồi một nụ cười quái dị, méo mó đến tận mang tai nở trên môi của cô. Từ cổ họng cô phát ra một giọng nói không phải là của Phượng, mà là giọng của một người đàn ông khàn đặc và ghê rợn. Giọng nói mà Phúc đã nghe thấy ở nhà của thầy Mười. Mày dám động vào vật của tao? Phúc kinh hoàng lùi lại, nhưng đã quá muộn. Phương ngồi bật dậy nhanh như một con thú, tóc tai rủ rượi che kín cả khuôn mặt. Cô không nói thêm một lời nào, chỉ lao về phía của Phúc. Một tiếng gầm gừ phát ra từ cổ họng cô. Nó mang dại, nó khát máu. Sức mạnh của cô thật kinh hoàng. Cô dùng tay hất văng Phúc vào vách tường bằng đất. Anh bị da mạnh đến độ cả bức tường vách trung lên, đất bụi rơi lả tả. Đầu óc anh choáng váng, nhưng nỗi đau thể xác không thể nào so sánh được với nỗi đau kinh hoàng trong tâm trí. Phượng, em tỉnh lại đi. Là anh mà. Phúc gào lên trong tuyệt vọng, nhưng Phượng không nghe. Cô lao về phía anh, hai tay với những ngón tay dày ngoằng cứng như sắt cào một đường sâu quắn trên cánh tay của anh. Máu lập tức túa ra. Phúc hoảng loạn cầm lấy chiếc ghế gỗ bên cạnh để chống đỡ. Chiếc ghế bị Phượng dùng một tay đập nát tanh bạch, những mảnh gỗ văng tung tóe. Phúc biết
mình có thể chống cự được sức mạnh phi nhân này. Trong giây phút sinh tử, ánh mắt anh vẫn dán chặt vào lá bùa đang lủng lẳng trên cổ của Phượng. Đó là hy vọng duy nhất, là điểm yếu duy nhất của nó. Anh gầm lên, dồn hết tất cả sức lực với sự căm phẫn và tình yêu thương dành cho vợ. Không còn né tránh nữa mà lao thẳng vào cô. Anh không nhằm vào người mà nhằm vào sợi dây chỉ đỏ trên cổ. Phượng dường như không ngờ Phúc lại liều mạng tới như vậy. Cô bị bất ngờ. Phúc dùng cả cơ thể của mình đè lên người cô, ghi chặt hai tay cô xuống sàn. Phượng chống cự quyết liệt. Cô há miệng cắn một nhát sâu vào vai Phúc, đau đến thấu xương. Nhưng Phúc không buông tay. Anh mặc kệ nỗi đau, hai tay chụp lấy sợi chỉ, nghiến răng thật chặt, dùng hết sức bình sinh mà giật mạnh. Sợi chỉ đỏ đứt tung, lá bùa đã nằm gọn trong lòng bàn tay của anh. Ngay khoảnh khắc đó, một tiếng thét chói tai, không phải là của Phượng, không phải của gã đàn ông kia, mà là của vô số giọng nói khác nhau. Của đàn ông, đàn bà, của người già, con nít, vang lên cùng một lúc từ cơ thể của Phượng. Một làn khói đen kịt hồi thối từ người của cô túa ra, bay vòng quanh phòng như một cơn lốc nhỏ, rồi lao qua cửa sổ, biến mất vào màn đêm. Phượng ngã vật xuống giường, cả người co giật liên hồi, miệng sùi ra bọt trắng, rồi cô liệm đi bất tỉnh. Phúc thở hổn hển, cả người đầy thương tích, máu từ đầu, từ vai, từ tay chảy ra hòa với mồ hôi. Anh lảo đảo đứng dậy, nhìn lá bùa trong tay, rồi lại nhìn người vợ đang nằm thoi thóp trên giường. Phúc vội vàng lao tới đỡ lấy Phượng. Anh kêu lên đầy hoảng loạn: "Phượng ơi, em sao rồi? Em tỉnh dậy đi Phượng! Phượng ơi, Phượng!" Nhưng Phượng vẫn nằm im, đôi mắt khép chặt, hơi thở phập phồng trong lồng ngực. Phúc lay gọi mãi, rồi cuối cùng anh đành phải buông vợ ra. Anh không dám chần chừ một giây nào nữa, mặc kệ cho tình trạng của Phượng. Phúc vội vàng chạy ra khỏi nhà, lao đi trong đêm tối. Anh phải đi tìm bà Tư, vì chỉ có bà mới biết cách cứu Phượng. Anh cố nén lại sự lo lắng tạm thời, vì thời gian không còn nhiều để anh có thể lo toan cho trọn vẹn. Phúc chạy thục mạng trong đêm, bộ dạng anh lúc này vô cùng thê thảm. Anh tông sầm vào cánh cửa tre của nhà bà Tư, tay đập vào cửa liếp, gào lên khản đặc: "Thím Tư ơi, cứu vợ con với! Thím Tư, mở cửa đi Thím Tư! Thím Tư à!" Bà Tư đang ngồi têm trầu thì nghe tiếng kêu cứu thất thanh. Bà giật mình, vội khoác cái áo, tay cầm đèn dầu chạy ra. Vừa mở hé cánh cửa, thấy bộ dạng bê bết máu của Phúc, bà thất kinh, suýt nữa đánh rơi cả cây đèn. Trời đất quỷ thần ơi! Phúc, bay bị sao vậy? Vô nhà đá! Nhưng khi Phúc định bước qua ngưỡng cửa, bà Tư đã vội giơ tay cản lại. Khoan, bay đứng yên đó cho tao! Phúc ngơ ngác không hiểu. Bà Tư không giải thích, bà vội vàng chạy vào bếp. Một lúc sau mang ra một chén nước lã, trong đó có bỏ một ít muối hột và mấy tép tỏi đã đập dập. Bà lẩm nhẩm đọc cái gì đó, rồi dãy nước khắp người của Phúc từ đầu đến chân. Phủi đi, tà ma ngoại đạo, âm binh yêu quỷ, theo nó thì về với nó, đừng có ám người trần mắt thịt. Phủi đi. Dậy nước xong, bà lại lấy một nhúm tro bếp ném ra trước sân, rồi mới mở rộng cửa cho Phúc vào. Tà khí trên người bay nặng lắm à, phải làm vậy cho nó bớt đi. Thôi, vô nhà đi con. Bà dìu Phúc vào nhà. Anh vừa ngồi bệt xuống bộ dáng là bà đã lên tiếng hỏi gấp: Bây giờ bay kể lại cho thím nghe, xảy ra chuyện gì rồi hả? Phúc run rẩy kể lại toàn bộ sự việc, từ cái việc anh cho Phượng uống thuốc mê đến cuộc vật lộn kinh hoàng và cả tiếng hét ma quái của vô số quan hồn phát ra từ người của Phượng khi anh giật được lá bùa. Anh chia bàn tay vẫn còn nắm chặt lá bùa ra. Nó đây nè thím. Bà Tư nhìn lá bùa, rồi lại nhìn những vết thương trên người của Phúc. Mặt bà tái đi, trắng bệch như tàu lá chuối. Bà ngồi lặng đi một hồi lâu, đôi môi khô khốc, mấp máy nhưng không nói nên lời. Thím ơi, vợ con sẽ không sao chứ thím? Phúc lo lắng hỏi, giọng nói đầy vẻ van xin. Bà Tư hít một hơi thật sâu, cố trấn tĩnh lại. Bà nhìn thẳng vào Phúc, giọng nói trầm xuống, đầy vẻ nghiêm trọng và thương cảm. Phúc ơi, chuyện này
còn tệ hơn những gì thím nghĩ nhiều nữa. Vợ bay không phải chỉ bị ma ám bình thường, mà là nó bị yểm bùa hình nhân thế mạng rồi. Bà cẩn thận trải một tấm lá chuối xiêm sạch sẽ ra giữa bàn. Bà không dám dùng tay không chạm vào lá bùa. Bà vào trong nhà lấy ra một con dao nhỏ mà bà vẫn dùng để rọc cau, hơ lưỡi dao quanh ngọn đèn dầu cho đến khi nó đỏ rực lên. Sau đó bà lại lấy một chiếc lá trầu không gói lấy cán dao. Mọi hành động của bà đều chậm rãi, cẩn trọng, như đang thực hiện một nghi lễ quan trọng. Bà dùng con dao đã hơn lửa, khều nhẹ lá bùa đặt lên tấm lá chuối. Không khí trong nhà bỗng trở nên lạnh lẽo, ngột ngạt. Ngọn đèn dầu trên bàn tự dưng chập chờn, nó leo lét như sắp tắt vậy. Bà Tư bắt đầu cẩn thận dùng mũi dao tách từng lớp giấy vàng của lá bùa ra. Lớp giấy cứng và chai một cách lạ thường, bà phải dùng sức mới tách ra được. Và khi lá bùa được mở ra hoàn toàn, một mùi hôi tanh nồng nặc, một cái thứ mùi mà nó ghê tởm xộc thẳng vào mũi, khiến Phúc muốn ói. Phải đưa tay lên bịt miệng để không ói ra. Bên trong lá bùa không phải là những dòng kinh chú bình an, mà là một thân hình nhỏ xíu bằng trơm được quấn chằng chịt bởi một túm tóc rối dính bết lại với nhau. Trên ngực của hình nhân có cắm một cây kim bạc nhỏ đã ngả màu đen xịn. Dưới chân đó là một mảnh vải nhỏ nhàu nát. Trên đó có ghi nguệch ngoạc ngày tháng năm sinh của Phượng bằng một thứ mực tàu đỏ sẫm như máu khô. Và kinh khủng hơn hết, chính giữa trái tim của hình nhân có dán một cái móng tay đã ố vàng, dài và cong. Trời ơi, bùa hình nhân, nó dùng cả móng tay của người chết. Bà Tư lắp bắp, giọng nói chứa đầy sự kinh hãi và ghê tởm. Móng tay của người chết? Đó là cái gì vậy thím? Phúc run rẩy hỏi. Bà Tư trung trung giải thích, giọng bà như sắp khóc. Đây là một loại tà thuật vô cùng thâm độc và thất đức. Kẻ luyện bùa dùng tóc, móng tay của người chết, rồi ngày sinh tháng đẻ của nạn nhân để tạo ra một hình nhân, dùng nó làm vật thế mạng, làm cầu nối. Thông qua hình nhân này, hắn có thể câu hồn đoạt phách, điều khiển nạn nhân làm theo ý muốn của mình. Nhưng mà loại bùa này của vợ bay, nó còn tà ác hơn gấp 100 lần. Bà ngừng lại, hít một hơi, rồi nói tiếp cái sự thật còn khủng khiếp hơn. Cái sự thật mà không một người chồng nào có thể chịu đựng nổi. Cây kim bạc cắm trên ngực, nó dùng để trấn giữ linh hồn của con Phượng, làm cho nó không thể phản kháng. Còn cái móng tay, mày có biết nó là của ai không? Nó là móng tay của một oan hồn, một oan hồn chết không toàn thây. Gã thầy bùa đã dùng oan hồn này để nhập vào hình nhân, bắt nó làm tay sai cho gã. Mục đích không chỉ điều khiển vợ bay, mà là để cho cái oan hồn đó thông qua lá bùa mỗi đêm nhập vào giấc mơ của vợ bay, để làm nhục nó đó. Lời bà Tư như một nhát búa tạ giáng xuống đầu Phúc. Anh chết lặng, tay ù đi, trời đất xung quanh như quay cuồng. Quả ra những cơn ác mộng của Phượng là thật. Quả ra người vợ anh yêu thương đã bị một oan hồn, bị một con quỷ dữ chạy trò làm nhục suốt mấy tháng nay. Nhưng sự kinh hoàng vẫn chưa dừng lại ở đó. Bà Tư nói tiếp, giọng nói lạc đi. Nó không chỉ làm nhục, nó còn gieo vào bụng vợ bay một cái mạ quỷ, đứa bé trong bụng con Phượng. Phúc ơi là Phúc, nó không phải con của bay, nó chính là con của quỷ. Phúc đấm mạnh tay xuống bột gián. Chiếc bàn gỗ rung lên bần bật. Cơn giận dữ, đau đớn, nhục nhã và căm phẫn, tất cả dồn nén bấy lâu nay bùng lên trong anh như một ngọn núi lửa. Anh không còn khóc nữa, nước mắt đã cạn khô, chỉ còn lại ngọn lửa hận thù đang cháy rực trong đôi mắt đỏ ngầu. Anh gầm lên, tiếng gầm của một con thú quan bị dồn vào đường cùng, tiếng gầm xé nát cả màn đêm tĩnh mịch. Chó chết, thằng súc sinh, tao sẽ giết mày, tao sẽ băm mày thành trăm mảnh. Anh vùng dậy, lao ra cửa, định chạy đến căn tròi của thầy Mười. Bà Tư vội vàng ôm lấy anh, ngăn cản trong nước mắt. Đừng, bay đừng đi, bây giờ không phải lúc đâu. Giờ bay đến đó cũng chỉ nộp mạng cho nó thôi.
Việc quan trọng nhất bây giờ là cần phải phá cái bùa này, cứu lấy mạng của con Phượng trước. Chỉ cần phá được nó thì gã thầy bùa sẽ bị tà thuật phản phệ. Nó sẽ phải chết một cách đau đớn nhất. Đó mới là sự trả thù đích đáng. Phúc dừng lại, hai nắm tay siết chặt đến mức các khớp ngón tay trắng bệch. Anh nhìn hình nhân trên bàn, rồi lại nghĩ đến người vợ đang nằm thoi thóp ở nhà. Anh phải cứu lấy cô, anh phải cứu vợ mình. Và sau đó anh thề với trời đất, anh sẽ bắt gã thầy bùa phải trả một cái giá đắt nhất. Bà Tư không dám chậm trễ một giây nào. Bà biết mỗi một phút trôi qua trong lúc này, sinh mạng của Phượng lại càng thêm mong manh như ngọn đèn dầu trước gió bão. Bà nhìn vẻ mặt thất thần, vừa căm phẫn vừa tuyệt vọng của Phúc, giọng bà đanh lại gấp gáp. Không thể chờ được nữa, cần phải làm ngay, trước khi con gà gáy sáng. Tà ma lộng hành mạnh nhất là vào giờ âm khí cực thịnh. Qua giờ đó, nó sẽ càng bám rễ sâu hơn vào vợ của bay. Lúc đó, dù có là thần tiên cũng không cứu nổi. Bà không để Phúc kịp định thần, bà kéo anh ra giữa khoảng đất nền trước nhà đã có sẵn mọi thứ từ lúc nào. Chắc là bà đã dự đoán được. Một cái bếp lò nhỏ bằng đất nung được đặt ngay ngắn ở trung tâm. Bên cạnh là một cái nồi đất còn mới tinh và một bó rơm nếp khô vàng óng tỏa ra mùi thơm dịu nhẹ. Phúc lúc này như một cái xác không hồn, mọi hành động đều theo sự sai khiến của bà Tư. Anh nhìn những vật dụng đơn sơ, không thể tin được chúng có thể chống lại được sức mạnh ma quái, kinh hoàng mà anh vừa phải đối mặt. Bà Tư nhìn thấu sự hoài nghi trong mắt anh. Bà nghiêm giọng: Bay quỳ xuống đây, chắp tay lại, nhắm mắt, thành tâm cầu khấn gia tiên tiền tổ. Ông bà ông giải nhà chú về đây chứng giám, về đây phù hộ độ trì cho vợ chồng bay tai qua nạn khỏi. Trong lúc thím làm phép á, dù có nghe thấy hay nhìn thấy bất cứ thứ gì, dù trời sập xuống cũng tuyệt đối không được mở mắt ra, không được đứng dậy. Chỉ cần bay sao lãng một giây thôi thì tà khí sẽ xâm nhập. Cả bay, vợ bay đều sẽ không toàn mạng. Nhớ rõ chưa? Lời dặn dò của bà như một mệnh lệnh, đánh thẳng vào tâm trí đang hỗn loạn của Phúc. Anh quỳ thụp xuống nền đất lạnh, hai tay chắp trước ngực, mắt nhắm nghiền lại. Anh lẩm nhẩm khấn, không phải bằng những lời văn qua, mà bằng tất cả nỗi lòng của một người chồng đang trên bờ vực, mất đi người mình yêu thương nhất. Thấy Phúc đã vào vị trí, bà Tư không chần chừ. Bà cẩn thận dùng đôi đũa tre đã hơ qua lửa, gấp cái hình nhân yểm bùa đặt vào trong nồi đất, rồi bà chất rơm nếp khô xung quanh bên trên. Xong xuôi, bà không dùng diêm mà lấy ra hai hòn đá lửa mà bà vẫn hay mang theo bên người, đập mạnh vào nhau. Một tia lửa nhỏ lóe lên, bén vào một nhúm bất khô. Bà Tư cẩn thận mồi lửa rồi châm vào bếp lò. Ngọn lửa lập tức bùng lên, và từ giây phút đó, một màn kịch kinh hoàng bắt đầu diễn ra song song ở ba nơi khác nhau. Tại sân nhà của bà Tư, ngọn lửa không có màu vàng cam ấm áp của lửa trơm bình thường. Nó cháy một cách kỳ dị, liêu trai. Ban đầu, nó là một màu xanh lờ đờ, yếu ớt như ánh lân tinh ở ngoài bãi tha ma. Rồi nó dần dần chuyển sang màu xanh lẹ ma quái, nhảy múa trong nồi đất như những linh hồn oan khuất. Khói bốc lên không phải là màu trắng, mà là một màu đen kịt, đặc quánh như mực tàu, mang theo một mùi khét lẹt nồng nặc như mùi thịt cháy trộn lẫn với mùi từ khí hôi thối. Phúc dù đang nhắm mắt nhưng vẫn cảm nhận được một luồng khí lạnh buốt tỏa ra từ ngọn lửa, một cái lạnh âm ti, địa ngục. Tay anh bắt đầu nghe thấy những âm thanh lạ lùng vọng ra từ trong nồi đất. Đầu tiên là tiếng gầm gừ mang dại của một con thú dữ, rồi đến tiếng cười the thé sắc lạnh của một người đàn bà. Tiếng cười đó khiến tóc gáy của anh giật đứng. Và rồi anh nghe thấy nó, giọng của thầy Mười, một tiếng gào thét điên loạn đầy đau đớn và phẫn nộ. Đông quá, muôn già khốn nạn, thằng ngu xuẩn, sao tụi bay dám phá bùa của tao? Tha cho tao. Phúc trùng mình, hai hàm răng va vào nhau lập cập. Nhưng nhớ lời bà Tư dặn, anh vẫn cắn chặt môi, quỳ im bất động, miệng không ngừng lẩm nhẩm khấn vái. Bà Tư không hề nao núng.
bà cầm một cành dâu tằm tươi, đi vòng quanh bếp lò, vừa đọc những câu thần chú cổ xưa. Giọng bà lúc trầm lúc bổng, vang vọng giữa không gian tĩnh mịch của đêm khuya. Thiên linh linh, địa linh linh, tà ma yêu quỷ, mau mau hiện hình, tan vào tro bụi. Hồn nhiên chúng sanh, ai về nhà nấy, không được quấy phá người trần. Bỗng nhiên, một cơn gió lốc từ đâu thổi tới, mạnh đến nỗi cây cối xung quanh ngã đi. Ngọn lửa xanh trong lò bùng lên dữ dội. Từ trong nồi đất, một bóng đen nhỏ bằng nắm tay, vo tròn lại như một con quạ, bay giọt ra, lao thẳng về phía Phúc. Cẩn thận! Bà Tư hét lên. Bà nhanh như cắt, dùng cành dâu tằm đang cầm trên tay quất một vòng trong không khí, chặn được bóng đen. Cành dâu tằm quất trúng bóng đen, nó trú lên một tiếng chói tai như tiếng kim loại trích lên trên mặt kính, rồi nó nổ tung thành một làn khói đen kịt, hôi hám, tan biến vào màn đêm. Và lúc này, tại nhà Phúc, cùng lúc ngọn lửa bùng lên ở sân nhà bà Tư, trong căn buồng tối, Phượng đang nằm bất tỉnh trên giường, bỗng co giật dữ dội. Cả người cô nảy lên từng đợt như bị điện giật, rồi một cảnh tượng không thể tin nổi đã xảy ra. Cơ thể cô từ từ lơ lửng trên không, cách mặt giường khoảng nửa thước. Đồ đạc trong phòng bắt đầu bay loạn xạ. Chiếc lược gỗ, cái ly uống nước, cả cái bình hoa nhỏ bằng gốm, tất cả đều tự bay lên, đập mạnh vào vách tường bể tan tành. Chiếc ghế đậu tự di chuyển, cào những vệt dài kê trần trên nền đất. Một cơn lốc vô hình đang tàn phá căn phòng này. Khuôn mặt của Phượng biến dạng một cách khủng khiếp, da mặt cô căng ra, đôi mắt trợn trừng lồi ra ngoài. Và rồi từ trong cổ họng cô phát ra giọng nói của thầy Mười, một giọng nói đầy đau đớn và căm hận. Nóng quá, con mụ già chết tiệt. Mày dám phá phép của tao sao? Rồi giọng nói chuyển sang gian xinh, hướng về phía Phúc dù anh không có ở đó. Phúc, thằng ngu, cứu tao, cứu vợ mày đi. Nó chết thì mày cũng không có con đâu. Ngừng lại mau! Cả cơ thể của Phượng trung lên bật bật trên không. Một luồng khói đen mờ ảo liên tục túa ra, rồi lại bị hút ngược vào bên trong, như thể đang có một cuộc giằng co quyết liệt giữa hai thế lực vô hình. Tại căn tròi ở bìa rừng, thầy Mười đang ngồi thiền trên chiếc giường tre, thì đột nhiên gã cảm thấy một cơn nóng rát như lửa đốt từ bên trong cơ thể bùng lên. Gã mở tròn mắt, la lên một tiếng thảm thiết. Gã nhìn xuống người của mình, kinh hoàng nhận ra làn da khô đét của gã đang bắt đầu nứt nẻ. Từ bên trong những vết nứt đó không phải máu, mà là những ngọn lửa xanh lè ma quái đang trào ra, thiêu đốt gã từ trong ra ngoài. Tà thuật phản phệ, gã biết mình đã bị phá phép. Những vật dụng thờ cúng tà ma của gã, cái đầu lâu khô, những lá bùa chẻ máu, những hũ sành chứa âm binh đều tự động phát nổ. Cả căn tròi trung chuyển như sắp sập. Cả đau đớn lăn lộn trên sàn đất, cố gắng dập tắt ngọn lửa ma quái trên người của mình nhưng vô ích. Càng lăn, lửa càng cháy lớn hơn. Qua làn đường, gã nhìn thấy họ, vô số oan hồn của những người phụ nữ mà gã đã dùng tà thuật để hãm hại, để cướp đi sinh mạng. Họ đứng vây quanh gã, những khuôn mặt trắng bệch, những đôi môi trống rỗng, không có con người. Tất cả đều đang mỉm cười một cách ghê rợn, nhìn gã bị chính tà thuật của mình hành hạ. Gã chết trong sự đau đớn và kinh hoàng tột độ. Hồn phách của gã không thể siêu thoát, bị chính những ngọn lửa tà ác mà gã tạo ra thiêu đốt vĩnh viễn trong địa ngục của riêng mình. Tại sân nhà bà Tư, ngọn lửa trong lò cũng dần lùi tàn. Hình nhân bằng rơm đã cháy thành một nắm tro đen kịt. Mùi hôi thối cũng đã tan biến. Bà Tư thở phào, lảo đảo ngồi thụp xuống đất. Sức lực của bà như đã bị trút cạn. Xong rồi, bùa đã được phá. Tại nhà Phúc, khi hình nhân cháy thành tro, cơ thể của Phượng đang lơ lửng trên không cũng rơi bịch xuống giường, nằm im bất động. Mọi thứ trong phòng trở lại yên lặng một cách đáng sợ. Và tại căn tròi của gã thầy Mười, khi gã đã trút hơi thở cuối cùng, ngọn lửa trên người của gã cũng tắt ngấm.
để lại một cái xác cháy đen thui, co quắp trong một tư thế đầy đau đớn. Phúc vội mở mắt khi nghe tiếng bà Tư. Anh lao tới đỡ bà dậy. Thím Tư, thím Tư, thím có sao không? Thím không sao. Bà Tư lắc đầu giọng yếu ớt. Mau về coi con Phượng đi. Thím sợ là nó có bệnh gì. Trái tim của Phúc như bị ai đó bóp nát. Anh không dám nghĩ tới điều tồi tệ nhất. Anh vội vã chạy về nhà, bỏ lại bà Tư ngồi một mình giữa sân kiệt sức. Vừa bước vào buồng, một cảnh tượng kinh hoàng bi thảm hơn bất cứ thứ gì anh có thể tưởng tượng đã đập vào mắt anh. Phượng nằm bất động trên giường, từ dưới hạ thân máu chảy ra đền láng, nhuộm một màu đỏ thẫm đầy ám ảnh. Và nằm giữa vũng máu đó là một sinh vật không thể gọi tên. Nó có hình hài của một đứa trẻ sơ sinh, nhưng toàn thân phủ một lớp lông đen kịt nhớp nháp. Đầu nó có hai cái sừng nhỏ xíu, sần sùi đang nhú lên. Nó đang quay lại nhìn anh, nhe cái miệng đầy răng nanh nhọn quắt ra. Và đôi mắt của nó đỏ ngầu như hai hòn than, đang nhìn anh chăm chăm bằng một ánh mắt chứa đầy sự thù hận và khát máu. Đó không phải là con anh, đó là con quỷ. Nó đã tự chui ra thế giới này. Sáng hôm sau, khi những tia nắng đầu tiên của ngày mới vừa ló dạng, cả xóm đã bị đánh thức bởi những tiếng la hét, bàn tán xôn xao. Người ta phát hiện căn tròi của thầy Mười ở bìa rừng đã cháy rụi từ lúc nào. Giữa đống tro tàn là một cái xác cháy đen thui, co quắp đến không còn nhận ra hình dạng. Người dân xúm lại, người thì sợ hãi, người thì tò mò. Trời đất ơi, cháy ra trò hết rồi còn gì đâu. Giọng một người già hơn rành chuyện thì lắc đầu chép miệng. Trời phạt đó. Tôi nghe nói là ổng luyện bùa ngải, làm chuyện thất đức nhiều lắm. Giờ chắc bị ngải quật rồi. Lửa tam muội nó thiêu cho tới chết à. Đúng là quả báo không phải không báo, mà là chưa tới lúc báo. Lời đồn về trời phạt nhanh chóng lan đi khắp xóm, trở thành câu chuyện trăn dại cho những kẻ có ý định làm điều xấu. Họ không hề biết rằng cái chết thê thảm của gã thầy bùa tà ác lại khởi đầu cho một bi kịch còn khủng khiếp hơn ở cuối xóm. Trong căn nhà nhỏ nhuốm màu tàn tóc, Phúc như người mất hồn. Anh đã giết chết con quái vật đó. Cuộc vật lộn đêm qua vẫn còn ám ảnh anh. Anh đã dùng cây đòn gánh trong cơn điên loạn của sự căm phẫn và đau đớn đập nát nó. Máu đen của nó văng tung tóe, dính đầy lên người của anh, lên cả khuôn mặt đang đành ngắt của Phượng. Bà Tư cùng với mấy người hàng xóm tốt bụng đã chạy qua phụ giúp anh. Họ giúp anh lo liệu, giúp anh dọn dẹp lại căn nhà đầy máu. Ai cũng xót xa cho bi kịch của vợ chồng anh, nhưng không ai dám hỏi chuyện gì đã xảy ra. Họ chỉ làm trong im lặng. Phượng tỉnh lại vào một buổi chiều, hơi thở cô yếu ớt. Cô nhìn mọi thứ xung quanh bằng ánh mắt ngơ ngác. Anh Phúc, mình đang ở đâu vậy? Sao đầu em đau quá? Cô không nhớ gì cả, hoàn toàn không nhớ gì về những chuyện kinh dị mà cô đã làm, về những cơn ác mộng, về bùa yểm, về con quỷ đã sinh ra từ bụng của mình. Trong ký ức của cô chỉ nhớ là cô đã mang thai, cái thai của Phúc, và hình như cô vừa trải qua một cơn bạo bệnh, một giấc ngủ dài và mệt mỏi. Phúc nhìn vợ, trái tim anh như bị ngàn mũi kim đâm vào. Anh phải nói dối, anh không thể để cô biết được sự thật kinh hoàng đó. Em bị bệnh nặng lắm, nhưng qua khỏi rồi. Em không sao rồi Phượng à. Anh ôm lấy cô, giọng nói càng đặc. Phượng yếu ớt nép vào lòng cô. Cô đưa tay sờ lên cái bụng đã xẹp lép của mình, rồi ngơ ngác hỏi. Con của mình đâu anh? Phúc chết lặng. Anh không biết phải trả lời như thế nào. Bà Tư đứng bên cạnh, vội vàng bước tới, nắm lấy tay Phượng, giọng đầy xót xa. Phượng ơi, con ráng đừng buồn nghe. Cái thai nó yếu quá, không có giữ được con ơi. Ông trời không cho thì mình đành chịu thôi. Nghe vậy, Phượng òa lên khóc. Nỗi đau mất đi đứa con còn chưa kịp hình thành đã ập đến. Cô khóc cho đứa con mà còn chưa một lần nhìn mặt,
khóc cho niềm hy vọng vừa nhen nhóm đã dội tàn. Phúc chỉ biết ôm lấy vợ, lòng đau như cắt. Anh đã cứu được mạng sống của cô, nhưng anh đã cướp đi đứa con của cô, dù đó là con của quỷ. Những ngày sau đó là chuỗi ngày sống trong địa ngục của sự dối trá và dằn vặt. Phượng dần hồi phục sức khỏe, nhưng nỗi đau mất con khiến cô trầm cảm ít nói. Còn Phúc, anh sống trong nỗi sợ hãi thường trực. Anh yêu vợ, nhưng mỗi khi nhìn vào cô, anh lại nhớ đến con quỷ, nhớ đến cái đêm đẫm máu. Anh sợ, anh ghê tởm cái thứ đã từng lớn lên trong bụng của vợ mình. Mối quan hệ của họ rạn nứt trong im lặng. Họ vẫn sống chung một nhà, ngủ chung một giường, nhưng giữa họ là một vực thẳm của sự thật bị che giấu. Phúc không dám chạm vào vợ, anh sợ sẽ làm cô tổn thương thêm. Phượng thì cảm nhận được sự xa cách của chồng. Cô nghĩ rằng anh chán ghét cô, một người đàn bà không biết đẻ. Rồi cái ngày định mệnh đó cũng đến. 1 năm sau, Phượng lại có thai. Lần này là tự nhiên. Phúc vừa mừng vừa sợ. Anh mừng vì ông trời đã thương xót họ, cho họ một cơ hội. Nhưng anh sợ bi kịch sẽ lại lặp lại. Những tháng cuối thai kỳ của Phượng trôi qua trong sự lo lắng của Phúc. Cô lại bắt đầu mơ những giấc mơ kỳ lạ. Cô lại thèm những món ăn tanh hôi. Bụng cô lại to lên một cách bất thường, và đứa bé trong bụng đập rất mạnh, đôi khi khiến cho Phượng đau đớn đến ngất xỉu. Phúc tuyệt vọng, lời nguyền vẫn chưa được hóa giải. Con quỷ đó dù đã chết, nhưng nó đã để lại một dấu ấn, một mầm móng tội ác bên trong vợ anh. Ngày Phượng sinh, trời hôm đó mưa rất là lớn, sấm chớp rền vang. Bà Tư được mời qua đỡ đẻ. Cảnh tượng kinh hoàng của 1 năm về trước lại tái diễn, nhưng lần này nó còn khủng khiếp hơn. Đứa bé sinh ra lại là một ác quỷ. Nó giống hệt con quỷ trước, nhưng nó lớn hơn, hung tợn hơn. Vừa lọt lòng mẹ, nó đã nhe nanh gầm cừ. Phượng nhìn thấy nó, cô không còn sức để la hét nữa. Cô chỉ nhìn Phúc, đôi mắt ngập tràn sự đau đớn, tuyệt vọng và một chút gì đó như lời xin lỗi. Rồi cô trút hơi thở cuối cùng. Phúc, trong cơn điên loạn và căm hận tột cùng, đã không còn giữ được lý trí. Anh cầm lấy con dao phai, lao vào con quỷ. Tao giết chết mày! Tao sẽ giết mày! Anh chém, anh giết, không chỉ con quỷ mà là chém nát tất cả mọi thứ trong nhà. Anh đã hoàn toàn quá điên. Sau bi kịch đó, Phúc bỏ nhà đi lang thang. Không ai còn thấy anh ở xóm này nữa. Có người nói thấy anh ở đầu sông, cuối bãi, người ngợm trách rưới, tóc tai bù xù, miệng lúc nào cũng lẩm bẩm nói chuyện một mình. Ngôi nhà của vợ chồng anh trở thành một ngôi nhà ma, là nỗi ám ảnh của cả xóm. Người ta nói vào những đêm khuya mưa chó, họ vẫn nghe thấy tiếng khóc than của Phượng và tiếng gầm gừ của một con quỷ dữ vọng ra từ đó. Đó là cái giá phải trả cho sự tuyệt vọng. Khi con người ta vì quá đau khổ đã tìm đến thế lực tà đạo để thay đổi số phận, họ có biết rằng họ đang tự tay mở cánh cửa địa ngục cho chính mình. Kết cục nhận lại không phải là hạnh phúc, mà là một bi kịch còn thê thảm hơn, một nỗi đau dày dứt không bao giờ có thể siêu thoát. Và câu chuyện của chúng ta đến đây là kết thúc rồi. Xin cảm ơn quý vị khán giả đã dành chút thời gian lắng nghe truyện của ngày hôm nay. Quý vị, chúng ta không bàn về truyện nha. Chúng ta không bàn về truyện. Hồi nãy đọc là tôi có một cái thắc mắc rồi quý vị, mà tôi phải đợi tới hết truyện tôi mới định hỏi quý vị coi nó có phải hay là không. Thật sự là tôi cũng là dân ở dưới tỉnh, nhưng mà tôi không biết là cái chuyện này có như vậy hay là không. Là cái vụ mà con vịt trời đó quý vị. Cái bà mà trung niên bà nói á, lấy con trai tráng khỏe mạnh mà phải lấy con vịt trời. Nuôi mấy năm mà không thấy nó đẻ được cái trứng nào. Ủa? Bộ vịt trời không đẻ trứng hả quý vị? Không, cái này tôi hỏi thiệt nghe. Ai biết, ai có câu trả lời làm ơn trả lời để cho không những tôi và những người không biết giống tôi có thể
thu thập được thông tin ha. Không bàn gì chuyện. Không bàn gì chuyện. Rồi vậy nha. Làm ơn và cảm ơn. Nhớ đăng ký kênh ủng hộ tôi nghe. Xin chào, hẹn gặp lại.